Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng ngày 5 tháng 11. Thưa quý vị, suốt hàng chục năm qua, Ấn Độ và Trung Quốc vẫn điều động binh sĩ dè chừng lẫn nhau, và trong khi hai bên chưa thể dứt khoát giải quyết tình trạng bế tắc dọc theo đường kiểm soát thực tế, thì dường như chính quyền Bắc Kinh đã nhen nhóm chiến thuật riêng. Theo chính quyền Washington, chiến thuật này tinh vi thế nào, với mục đích gì? Xung đột biên giới Trung Ấn có những diễn biến nào mới? Đó cũng là nội dung chính của Điểm nóng của FBNC hôm nay. Không chỉ nhằm phục vụ cho tham vọng sáp nhập Đài Loan, Trung Quốc tăng cường huấn luyện binh sĩ, triển khai khí tài hạng nặng là để chuẩn bị cho kịch bản xấu nhất với Ấn Độ. Song song với đó, chính quyền Bắc Kinh còn sử dụng chiến thuật nhằm thúc đẩy tuyên bố chủ quyền tại vùng biên giới tranh chấp với nước láng giềng. Theo báo cáo gần đây của Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết, trong báo cáo thường niên gửi đến Quốc hội Mỹ về đà phát triển quân sự của Trung Quốc, quan chức Mỹ đã dành một phần nói về căng thẳng Trung Ấn liên quan đường kiểm soát thực tế LAC. Báo cáo cho biết bất chấp đại dịch COVID-19 và các cuộc đụng độ biên giới, Quân đội Giải phóng Nhân dân POA đã tăng tốc huấn luyện binh sĩ và trang bị vũ khí tối tân trong suốt năm 2020. Theo tờ Hindustan Times, POA tập trung cải thiện dàn hỏa lực và khí tài với khả năng cơ động cao. Điển hình là việc triển khai hơn trăm pháo tự hành PCL-181 đến gần biên giới Ấn Độ hay tập trận thực địa với trực thăng vận tải hạng nặng Z-8L. Các đơn vị của POA cũng tiến hành tập trận chung tăng cường với các loại vũ khí kết hợp. Trong báo cáo công bố hôm 3 tháng 11, Bộ Quốc phòng Mỹ nhấn mạnh quân đội Trung Quốc đã tích lũy nhiều kinh nghiệm trong suốt khoảng thời gian bế tắc với Ấn Độ. Lực lượng POA với khoảng 975.000 binh sĩ đã diễn tập các kịch bản chiến tranh ở những khu vực núi cao phù hợp với chiến địa cùng đối thủ Ấn Độ. Đáng chú ý hơn, chính quyền Bắc Kinh còn tung ra chiến thuật nhằm thúc đẩy các tuyên bố chủ quyền tại LAC. Theo India Express, vào khoảng năm 2020, Trung Quốc đã xây một ngôi làng lớn với 100 hộ dân nằm bên bờ sông Sarichu, huyện thượng Subansiri, bang Arunachal Pradesh đang tranh chấp. Đài NDTV còn dẫn một bản đồ trực tuyến của Tổng công ty khảo sát Ấn Độ cho thấy ngôi làng Trung Quốc nằm bên trong lãnh thổ Ấn Độ. Nơi xuất hiện ngôi làng cũng là nơi binh sĩ Ấn Độ và Trung Quốc đụng độ đẫm máu hồi cuối năm ngoái. Về phía New Delhi, chính phủ cũng đang phát triển cơ sở hạ tầng trong khu vực biên giới bằng việc xây dựng đường sá, sân bay trực thăng và bãi đáp. Đáng chú ý nhất là kế hoạch xây dựng bong ke trú ẩn dưới lòng đất ở những ngôi làng gần LAC tại biên giới hai nước, hay đường hầm Zojila nối khu vực Ladakh và Kashmir cũng là một trong số dự án tham vọng báo hiệu chiến tranh có thể xảy ra bất cứ lúc nào giữa hai quốc gia. Nói về viễn cảnh tương lai Trung Ấn, theo một cựu đại sứ Ấn Độ tại Trung Quốc, tranh chấp biên giới dài dẳng này khó có thể được giải quyết một sớm một chiều. Thực tế là hai gã khổng lồ châu Á đang đối đầu gay gắt trên dãy Himalaya, và thực tế là biên giới chung này, ranh giới chia đôi hai quốc gia này chưa bao giờ được giải quyết êm xuôi. Bà Nirupama Rao, cựu đại sứ Ấn Độ tại Trung Quốc, phát biểu với hãng tin CNBC hôm 2 tháng 11. Được biết, Ấn Độ và Trung Quốc nảy sinh tranh chấp vùng biên giới ở phía đông Ladakh kể từ tháng 5 năm 2020. Một cuộc đụng độ ác liệt đã xảy ra ở khu vực hồ Pangong. Cả hai nước đã điều động hàng chục nghìn binh sĩ cũng như vũ khí hạng nặng giao tranh. Sau đó, Ấn Trung đã nỗ lực tổ chức các cuộc đàm phán quân sự và ngoại giao. Đôi bên đã thống nhất việc phân chia lãnh thổ ở khu vực Gogra, bờ bắc và nam của hồ Pangong. Tuy nhiên, ở những địa điểm khác dọc biên giới, đôi bên vẫn đang so kè kịch liệt, không ai nhường ai. Hiện mỗi bên Trung Ấn triển khai khoảng 50.000 đến 60.000 quân dọc theo đường LAC. Quý vị đang theo dõi Điểm tin quốc tế. Tiếp tục chương trình sẽ là những diễn biến mới nhất về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, ông Jim Risch, thượng nghị sĩ Cộng hòa cấp cao nhất trong Ủy ban Đối ngoại Thượng viện, cùng 5 đồng nghiệp vừa gửi đề xuất đạo luật răn đe của Đài Loan. Dự luật kêu gọi hỗ trợ Đài Loan 2 tỷ đô la Mỹ mỗi năm để củng cố sức mạnh quân sự, bao gồm cung cấp vũ khí siêu thanh. Quý vị có thể theo dõi lại bản tin quốc tế phát sóng lúc 14 giờ 30 để biết thêm chi tiết. Mới đây, trong một cuộc họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ, ông Ned Price, đã liệt kê một loạt những thách thức từ Ukraine, Đài Loan, Sudan và Trung Quốc. Riêng về Đài Loan, ông tiếp tục khẳng định sự ủng hộ của Mỹ dành cho hòn đảo. FBNC đã đề cập đến thông tin này ở bản tin trưa phát sóng lúc 12 giờ. Quý vị có thể theo dõi lại để tìm hiểu thêm. Giữa lúc thách thức bủa vây, Giám đốc Viện Đài Loan toàn cầu, ông Russell Seao, đang kêu gọi quốc tế hóa vấn đề căng thẳng ở eo biển Đài Loan để áp chế tư tưởng một Trung Quốc của chính quyền Bắc Kinh. Ông cho rằng kế sách của Bắc Kinh đã đánh tan mọi vai trò quan trọng của Đài Loan đối với cộng đồng quốc tế, và điều này cần phải được đảo ngược.
Trong một diễn biến khác, Liên Hợp Quốc vừa qua đã thông qua dự thảo nghị quyết hướng đến việc kiểm soát vũ khí do Trung Quốc đệ trình. Giới phân tích cho rằng, nghị quyết này được lập nên nhằm kiềm tỏa thỏa thuận an ninh ba bên AUKUS gồm Mỹ, Anh, Úc mà Bắc Kinh ra sức phản đối. Để tìm hiểu rõ hơn về vụ việc, xin mời quý vị xem lại bản tin thời sự quốc tế phát sóng lúc 11 giờ trên kênh FBNC. Mới đây, Hải quân Mỹ thông báo sa thải 3 quan chức cấp cao do có trách nhiệm liên quan tai nạn của tàu ngầm hạt nhân USS Connecticut đâm trúng đá ngầm dưới Biển Đông. Vụ việc gây thêm căng thẳng với Bắc Kinh gần cả tháng nay. Hiện con tàu vẫn nằm ở căn cứ quân sự trên đảo Guam để đánh giá thiệt hại, sau đó quay về bang Washington để sửa chữa. Chuyển sang diễn biến ở các khu vực khác, Tổng thống Vladimir Putin nhân ngày thống nhất nước Nga vào hôm thứ Năm ngày 4 tháng 11 tuyên bố rằng Crimea mãi thuộc về Nga. Ông nói, bán đảo mãi mãi thuộc về Nga vì đây là chủ quyền của đất nước, là ý chí kiên định và tự do của tất cả người dân. Ông phát biểu khi đến thăm đài tưởng niệm mới khánh thành ở Sevastopol, thủ phủ của bán đảo Crimea. Giữa lúc đó, USS Mount Whitney, chiến hạm chủ lực của hạm đội 6 Hải quân Mỹ, đã băng qua eo biển Bosporus vào ngày 4 tháng 11 để tham gia vào hoạt động chung của NATO trên Biển Đen. Các tàu chiến Mỹ tiến vào khu vực đã khiến Moscow tức giận. Gần đây, Điện Kremlin nhiều lần phàn nàn về sự hiện diện quân sự của NATO gần các biên giới Nga. Vừa qua, Bộ Quốc phòng Ba Lan cho biết Belarus đang cố tình gây hấn với Ba Lan nhằm gây áp lực EU về các lệnh trừng phạt. Theo đó, các binh sĩ Belarus đã gây ra một tình huống căng thẳng khi đe dọa sẽ nổ súng về phía đồng nghiệp Ba Lan. Nhưng các binh sĩ Ba Lan bình tĩnh, không để bị khiêu khích nên tình hình không leo thang. Mới đây, trong buổi trả lời phỏng vấn kênh truyền hình nhà nước Iran, Tổng thống Ebrahim Raisi cho biết nước này sẽ không lùi bước và chiến đấu đến cùng trong việc bảo vệ lợi ích của mình. Đáng chú ý, tuyên bố của ông diễn ra chỉ một ngày sau khi các bên liên quan thống nhất tổ chức cuộc đàm phán hạt nhân giữa Iran và nhóm G5+1 vào ngày 29 tháng 11 sắp tới. Theo Reuters, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cho biết ông đã đề nghị Thủ tướng Ethiopia Abiy Ahmed tạo một cuộc đối thoại với lực lượng của Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray. Tuy nhiên, chính phủ nước này đã bác bỏ các lời kêu gọi đàm phán. Đầu tháng 11, Tigray đã ban hành tình trạng khẩn cấp kéo dài 6 tháng, yêu cầu các công dân trong độ tuổi nhập ngũ phải tham gia huấn luyện và thực hiện nghĩa vụ quân sự. Thưa quý vị, có thể thấy tình hình dịch bệnh vẫn còn khá phức tạp. Theo kết quả nghiên cứu mới nhất của các nhà khoa học Nhật Bản, biến thể MU của virus SARS-CoV-2 có khả năng kháng thể do vaccine tạo ra cao hơn nhiều so với chủng gốc. Điều này cũng đồng nghĩa rằng các kháng thể do vaccine tạo ra có hiệu quả bảo vệ thấp hơn với biến thể MU. Vừa qua, Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới khu vực châu Âu, ông Hans Kluge, lên tiếng cảnh báo tình hình dịch bệnh ngày càng trầm trọng hơn bởi biến thể Delta. Nếu tình hình hiện tại không được cải thiện sớm, thì vào tháng 2 2022, số người chết ở châu Âu sẽ là 500.000 người. Riêng tại Đức, tính đến tối ngày 4 tháng 11, nước này ghi nhận có trên 35.000 ca mắc mới. Đây cũng là ngày có số ca nhiễm cao nhất trong 24 giờ kể từ đầu dịch. Nếu so sánh cùng thời gian tuần trước, số ca mắc mới đã tăng gần 33%. Còn tại Romania, một trong các nước châu Âu chịu ảnh hưởng nặng nề nhất từ làn sóng dịch mới, bệnh viện gần như quá tải, thậm chí các giường chăm sóc đặc biệt đã kín hết chỗ. Romania là nước có tỷ lệ tiêm vaccine ngừa Covid thấp thứ 2 trong Liên minh châu Âu. Ngày 4 tháng 11 vừa qua, Anh trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới cấp phép cho loại thuốc uống chống Covid-19 của Merck khi sản phẩm này được kỳ vọng trở thành nhân tố thay đổi cuộc chơi trong cuộc chiến chống đại dịch. Thuốc này sẽ được kê ngay sau khi bệnh nhân có kết quả xét nghiệm dương tính và trong vòng 5 ngày từ khi bắt đầu xuất hiện triệu chứng. Hôm nay, Trung Quốc báo cáo có thêm 68 ca nhiễm mới cùng với 22 ca mắc không có triệu chứng khác. Làn sóng dịch mới nhất do biến chủng Delta gây ra đã lan tới 20 tỉnh. Đây cũng là đợt bùng phát rộng nhất kể từ khi virus xuất hiện lần đầu tại Vũ Hán vào năm 2019. Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin xã hội thời sự nóng nhất. Ít nhất 60 người được cho là đã thiệt mạng trong cuộc tấn công của một nhóm chiến binh có liên hệ với nhà nước Hồi giáo IS tự xưng, nhằm vào một khu vực hẻo lánh ở phía tây nam Niger. Vụ tấn công xảy ra đầu tuần này, nhưng thông tin về vụ việc mới được công bố hôm 4 tháng 11. Mới đây, cảnh sát Tây Ban Nha bắt quả tang băng nhóm vận chuyển hàng trăm người di cư trái phép khắp vùng Balkan đến các nước thuộc EU. Họ được tìm thấy trong xe tải với điều kiện phi nhân đạo, theo giới chức cho biết ngày 4 tháng 11. Quý vị có thể theo dõi lại bản tin quốc tế phát sóng lúc 14 giờ 30 trên kênh FBNC để tìm hiểu thêm.
Tại Mexico, 2 người nghi là thành viên băng nhóm đã bị bắn tử vong trên bãi biển gần khu nghỉ dưỡng nổi tiếng Cancun vào ngày 4 tháng 11. Cũng tại khu vực, các băng nhóm đã giao chiến vài tuần trước tại một bãi biển khác, khiến 2 du khách thiệt mạng. Các khách sạn ở khu nghỉ dưỡng Cancun đã khuyên du khách trú ẩn trong phòng. NASA hôm 4 tháng 11 giới thiệu về thử nghiệm chuyển hướng tiểu hành tinh kép. Đây là nhiệm vụ phòng thủ bảo vệ địa cầu đầu tiên của NASA. Trong đó, cơ quan Mỹ phóng một phi thuyền không gian đâm vào tiểu hành tinh. Mục đích là nhằm xác định xem cú đâm của phi thuyền có thể khiến tiểu hành tinh thay đổi quỹ đạo và tránh xa trái đất hay không. Một thông tin thú vị khác, tại Mỹ, thị trưởng đắc cử của thành phố New York, ông Eric Adams, cho biết trong một tweet hôm thứ Năm rằng ông muốn thanh toán 3 khoản lương đầu tiên của mình bằng Bitcoin và bày tỏ hy vọng rằng New York sẽ là một nơi mà ngành công nghiệp tiền điện tử được chào đón. Xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế, thưa quý vị. Theo dữ liệu của Bộ Lao động Mỹ, trong ngày cuối cùng của tháng 10, số người đăng ký nhận bảo hiểm thất nghiệp ở nước này tụt xuống còn 269.000, ít hơn 14.000 người so với một tuần trước đó. Đây là con số thấp nhất kể từ tháng 3 2020. Ngân hàng Trung ương Trung Quốc mới đây thông báo khoảng 140 triệu người đã tạo tài khoản để sử dụng đồng nhân dân tệ kỹ thuật số do cơ quan này phát hành. Tổng giá trị giao dịch tính đến tháng 10 là khoảng 9,7 tỷ đô la. Nhiều ngân hàng trung ương trên khắp thế giới cũng đang đẩy mạnh phát triển tiền kỹ thuật số của riêng mình. Tập đoàn cung cấp dịch vụ truyền hình khổng lồ Netflix mới đây thông báo họ đã phát hành một số game có trả tiền chơi trên điện thoại di động. Tuy nhiên, chúng sẽ miễn phí hoàn toàn với khách hàng của công ty trong bối cảnh Netflix đang muốn đi sâu hơn vào mảng giải trí. Hãng thông tấn nhà nước UAE WAM mới đây loan báo nước này muốn đóng góp 25% thị trường năng lượng hydro toàn cầu vào năm 2030. Để thực hiện kế hoạch trên, họ đang xây dựng 7 dự án năng lượng hydro đầy tham vọng với mục tiêu xuất khẩu tới các điểm đến chính như Nhật Bản, Hàn Quốc, Đức hoặc Ấn Độ. Quý vị vừa theo dõi những diễn biến nóng nhất về tình hình thế giới trong 24 giờ qua. Tiếp tục chương trình là phần từ khóa đáng chú ý trong ngày. Thưa quý vị, theo trang tin Hollywood Reporter, bom tấn Eternals của Marvel sẽ không được chiếu tại các quốc gia như Ả Rập Saudi, Kuwait hay Qatar do có cảnh nhạy cảm của cặp nhân vật đồng tính. Cụ thể hơn, khi bộ phận kiểm duyệt phim ở các nước này yêu cầu nhà phát hành phải cắt bỏ cảnh hôn của hai nhân vật nam, hãng Disney đã từ chối làm theo. Được biết thì các cảnh đồng tính trên màn ảnh vẫn bị cấm tại các quốc gia gần vùng Vịnh Ba Tư. Eternals có lẽ là một trong các tác phẩm điện ảnh được khán giả trông đợi nhất trong năm 2021. Không chỉ quy tụ dàn sao lớn, bom tấn này còn được chỉ đạo bởi đạo diễn Chloe Zhao, người vừa chiến thắng giải Oscar với phim Nomadland. Bộ phim xoay quanh chủng tộc cùng tên của vũ trụ điện ảnh Marvel, những người đến trái đất sinh sống từ hàng nghìn năm trước. Trong đó, hai nhân vật Phatos và Ben là cặp nhân vật đồng tính nam sống chung, có một con trai. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Quý vị thân mến, chúng ta thường biết đến khinh khí cầu như là một trò tiêu khiển giải trí. Đứng từ trên cao ngắm cảnh chim bên dưới, phong cảnh lững lờ trôi qua các kẽ mây, thật thú vị biết bao. Tuy nhiên, sử dụng khinh khí cầu như một giải pháp chống biến đổi khí hậu, ý tưởng này thì thế nào? Hãy cùng FBNC tìm hiểu trong phần giải trí cuối ngày sau đây. Một startup ở Israel vừa bước chân vào cuộc chiến chống lại biến đổi khí hậu với nguồn cảm hứng từ bầu trời trên cao. Theo Reuters, khí thải CO2 là nguyên nhân chính dẫn tới biến đổi khí hậu, nhưng việc loại bỏ CO2 khỏi bầu khí quyển ở nhiệt độ tiêu chuẩn đòi hỏi quá nhiều năng lượng, khiến các chính phủ và doanh nghiệp coi đây là giải pháp cực kỳ tốn kém. Trong tình hình này, phòng thí nghiệm High Hopes đã phát triển một hệ thống thu giữ carbon ở nhiệt độ gần như đông đặc. Theo giám đốc điều hành Nadav Mansdorf, startup của anh đã thử nghiệm trên quy mô nhỏ, thả những quả khinh khí cầu với một chiếc hộp đóng vai trò như một thiết bị thu giữ carbon được gắn bên dưới. Carbon đông lạnh sau đó được tách ra khỏi không khí để đưa trở lại trái đất và có thể được tái chế. Với hiệu quả cao, công ty đặt mục tiêu chế tạo những quả khinh khí cầu lớn hơn trong vòng 2 năm tới. Mỗi quả có thể thu giữ 1 tấn carbon mỗi ngày với chi phí dưới 100 đô la. Quá rẻ nếu so với các cơ sở khác trên mặt đất hiện nay, Mansdorf cho biết.
Những hình ảnh thú vị vừa rồi cũng đã khép lại bản tin điểm tin quốc tế. Chúc quý vị một cuối tuần nhiều niềm vui. Xin chào và hẹn gặp lại ở những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.